Xin chào quý thầy cô, hôm nay tôi làm cái video hướng dẫn thầy cô cách chia sẻ hiệu quả nhất khi học online bằng phần mềm Zoom. Tôi sẽ hướng dẫn một cách chi tiết trong trường hợp mà các thầy cô à, mở phòng học mà không có lúc chia sẻ Recording in progress. hoặc là không có Recording phần stopped. ghi chú. Đấy, giả sử những trường hợp là không có phần chia sẻ thì ta làm như sau. Đó. Đầu tiên ta vào phần setting này. Setting. Ta vào phần profile. Edit my profile. Đó. Rồi ta đăng nhập vào cái tài khoản Zoom của quý thầy cô. Sign in nha. Rồi ta vào phần setting. Ta kéo xuống phần in meeting basic nhé. Rồi ta Ctrl F hoặc ta chấm K, ta kéo xuống, ta gọi chữ share. Đó. Ta bật nút ở chỗ screen sharing đang tắt thì ta bật nó lên, on lên, enable. Và đến phần setting này luôn thì tôi hướng dẫn cho quý thầy cô cách bật cái phần ghi chú. Phần ghi chú nghĩa là cái phần mà thầy cô muốn viết vẽ lên bảng trình chiếu, cũng như có thể cho học sinh vẽ lên bảng trình chiếu. Đây là cái rất là tiện lợi khi chúng ta dạy online. Thì chúng ta nhìn thấy mục annotation, chúng ta ập on lên nhé. Đó. Chúng ta on lên thì chúng ta sẽ mở được chế độ trình chiếu. Vậy ta mở vào lớp học nhé. Recording in progress. Khi ta mở lớp học mà đã bật cái phần chế độ share screen này thì tôi nghĩ là nhiều thầy cô đã bật sẵn rồi, nhưng một số thầy cô mới thì khả năng là chưa bật thì tôi hướng dẫn luôn. Thì hôm nay tôi hướng dẫn những cái cách share màn hình trình chiếu cho học sinh một cách nhiều tiện ích nhất. Đấy. Làm sao share một bài giảng mà có phần ghi chú nha. Ví dụ tôi share một bài giảng này, share bài giảng này. Đó. Share bài giảng ở đây nhưng hiện tại là không có. Tôi đã bật cái phần ghi chú annotate này. Đấy, phần này để cho để thầy cô có thể vẽ này. Đấy. Cô có thể làm rất nhiều thứ này. Đấy. Vẽ, viết, và rất tiện ích để ghi chú lên màn hình, đúng không ạ? Đấy. Trang trí sinh động, vân vân. Nhiều thầy cô hỏi tại sao của Zoom của tôi không có cái phần ghi chú này. Thì đây, vừa nãy tôi đã bật lên đấy. Rồi, về tôi tắt đi nhé. Trong trường hợp mà thầy cô làm mà không có cái mục này hiện lên trên thanh công cụ này thì chúng ta vào mục setting, vào in meeting basic và bật cái on cái chế độ annotation lên nhé. Và cái chức năng khi chúng ta mặc định là tắt cái chế độ share screen, nghĩa là khi thầy cô đang chia sẻ màn hình hoặc đang giảng dạy mà chúng ta để cái chế độ này bật share screen, nghĩa là học sinh có thể share màn hình. Học sinh có thể share màn hình nhé. Đấy. Thì chức năng này thầy cô để ý này. Lúc nào mà thầy cô muốn cho học sinh chia sẻ màn hình của học sinh thì thầy cô
tích cái nút này đây. Mặc định chúng ta sẽ bỏ đi để cho học sinh không chia sẻ màn hình. Đấy. Cái chức năng viết vẽ, ghi chú, nốt. Đó. Thì chúng ta có thể bật và tắt không cho học sinh viết vẽ lên màn hình. Bằng cách nào ạ? Chúng ta vào tắt đi nha. Để không cho học sinh viết vẽ lên màn hình. Đây, chức năng ghi chú là cho phép giáo viên ghi chú trên màn hình, rất là thuận tiện, đúng không? Bài giảng trở nên sinh động hơn. Đó. Nhưng ở đây các thầy cô chú ý là những trường hợp nào thầy cô cho học sinh viết vẽ lên màn hình và những trường hợp nào thầy cô không cho học sinh ghi chú lên màn hình. Chúng ta kích vào More nhé. Chúng ta disable unlimited for other, nghĩa là bật cái chức năng này lên thì học sinh sẽ không thể viết ghi chú lên màn hình của thầy cô giáo được. Đó, chúng ta đưa chuột lên trên này và More. Trường hợp mà thầy cô để cho học sinh ghi chú hoặc là lên bài giảng thì thầy cô kích vào Enable Allocation for User. Đó. Nếu thầy cô tích vào hai lem ở thì sẽ ẩn người viết ghi chú. Đó, phần vấn đề lưu ý các thầy cô lưu ý khi bật cái chế độ cho phép ghi chú. Và một cái chế độ rất hay tôi muốn chia sẻ cho thầy cô giảng dạy rất là tốt, đó là gì? Khi thầy cô muốn chia sẻ bài giảng một bên và giáo án để một bên cho học sinh không nhìn thấy, đúng không? Thì ta làm như sau? Thầy cô mở bài giảng của mình này, thầy cô kích vào hình quyển vở này. Đó. Rồi thầy cô di chuột này trên thanh ngờ, thầy cô di chuột sang một bên. Đó, nó hiện ra này, thầy cô bỏ tay ra này. Còn bên này thầy cô mở bài giảng của thầy cô nhé. Đây, ví dụ giả sử đây là bài giảng giáo án mà là phần này thầy cô không muốn cho học sinh nhìn thấy, chỉ cho học sinh nhìn thấy một bên này. Cũng như thầy cô có thể quản lý học sinh để mục bên phải và phần trình chiếu để bên trái. Thì thầy cô làm như sau. Đó, thầy cô kích vào Share Screen. Đây. Một số phản ánh của thầy cô giáo là khi chia sẻ bài giảng thì học sinh không nghe thấy âm thanh, thì trước khi chia sẻ bài giảng thầy cô nhớ tích giúp tôi vào mục Share Sound và tích cả mục Optimize for Video sẽ tối giản, làm cho video đỡ bị giật, làm cho bản trình chiếu tốt hơn, mượt mà hơn. Thầy cô tích vào mục Advanced, thầy cô chọn Position of Screen, thầy cô tích giúp vào hai cái phần Share Style và Optimize for Video. Thầy cô kích vào Style và thầy cô di chuột đây, cái ô này chính là cái vùng hiển thị cho học sinh nhìn thấy. Thầy cô muốn học sinh nhìn thấy vào mục nào thì thầy cô di chuyển vào mục đó. Ví dụ đây, kéo vào đâu học sinh sẽ nhìn thấy đến đó. Học sinh chỉ nhìn thấy phần trong khung này thôi, còn phần bên giáo án này học sinh không nhìn thấy. Thì đây là một cái vấn đề chia sẻ để giáo viên giảng dạy rất hữu ích. Đây là cái mẹo nhé. Thì ngoài ra giáo viên có thể quản lý học sinh bằng cách để danh sách học sinh bên tay phải và bài giảng bên tay trái. Thì
các thầy cô quản lý học sinh tốt hơn. Đó. Ngoài ra hôm nay tôi sẽ hướng dẫn thầy cô để thay đổi cho học sinh không khí như được ngồi ở trong lớp học của mình. Bây giờ tôi sẽ rồi một học sinh đã vào, giả sử như này, thì để ở cái phần quản lý học sinh này thì một số thầy cô muốn bỏ chế độ duyệt phòng là học sinh vào là có thể vào luôn, thì thầy cô kích vào 3 chấm này, thầy cô bỏ dấu tích enable waiting room, bỏ dấu tích này đi thì thầy cô cho phép học sinh ra vào phòng tự do. Trường hợp thầy cô muốn để học sinh, thầy cô phải chấp nhận vào phòng thì thầy cô bật cái enable này đây. Đó. Rồi, cái vấn đề là để cho học sinh có cảm giác mới lạ, thích thú trong học online, thay đổi không khí, sắp xếp các bạn vào học như trên trường. Khi thầy cô nhìn có phần view này, thầy cô để ý cái mục immersive, cô kích vào đây, thầy cô chọn chế độ lớp học nhé. Đó, sinh động hơn chưa? Thầy cô xem, thầy có sinh động hơn nào? Đó, đây là giáo viên này, ngồi giữa này. Đây một em học sinh nam này. Nếu lớp học của chúng ta có rất nhiều học sinh thì mỗi học sinh sẽ được ngồi một bàn nhé. Đây là một cái tạo cảm giác không khí thay đổi lớp học để cho học sinh thích thú học online hơn. Đó, thầy cô có thể thay đổi lớp học khác. Ví dụ thầy cô chọn lớp học kiểu này. Đó, tab này. Đó thì giao diện mới lạ hơn, làm cho các em thấy thích thú học hơn. Đó. Đây, thầy cô có thể quản lý học sinh bằng cách cho cái mục hiển thị danh sách học sinh ở đây sang bên phải và bài giảng thầy cô ở bên trái, thì thầy cô quản lý học sinh rất là dễ dàng. Đó, thầy cô có thể share bài giảng. Đó. Khi thầy cô share bài giảng ở đây, giáo án bên này, chúng ta có thể thay giáo án. Tiếp theo, tôi sẽ hướng dẫn thầy cô giáo chia sẻ bài giảng mà để hình ảnh của thầy cô có thể hiển thị trên bài giảng trình chiếu PowerPoint, nó như hiển thị trên màn hình. Tôi tắt thì tôi làm lại nhé. Đó. Đầu tiên chúng ta kích vào nút share screen này. Thầy cô muốn hiển thị có âm thanh thì kích vào đây. Chúng ta đang ở mục Basic, chúng ta kích vào mục Advanced nhé. Và ta chọn PowerPoint Add Visual Background. Rồi, kích đúp vào. Ta chọn bài giảng và file PowerPoint. Bài giảng. Đó. Thì bài giảng ở đây nó sẽ thành background luôn. Đó, background. Đó. Background mà có ảnh của thầy cô hiện trên bài giảng, rất sinh động, học sinh rất thích thú. Thì đây là cách để thầy cô thay đổi không khí lớp học. Đấy. Thầy cô giảng dạy mà hình ảnh của thầy cô hiển thị trên slide này, học sinh rất là vui, rất là thích. Thì đây cũng là một cái rất bổ ích để thầy cô nào muốn thay đổi không khí lớp học. Các thầy cô thấy video hữu ích thì mong thầy cô chia sẻ cũng như đăng ký kênh để ủng hộ để xem những cái video tiếp theo. Xin chào và hẹn thầy cô ở những video tiếp theo.